Cái cuốn Flow đấy là cuốn thì mình yêu thích nhất và Vậy coi như hả? là một kim chỉ Hứm. nam trong đời sống. Em cũng nghĩ là nếu mà ai cũng đạt một cái trạng thái flow thì là mọi thứ thật là dễ dàng Hứm. và cái vẻ đẹp của cái dòng chảy đấy thật là tốt cho tư duy.